Chào bạn, cô hội viên nêu ra một câu hỏi. Có quốc gia nào mà ngày hoa trở thành lực lượng chính trong phát triển công nghiệp thay vì chỉ rồi về thương nghiệp hay không? Nếu định nghĩa kỹ năng công nghiệp là khả năng sáng tạo sản phẩm ấy, thì theo mình biết thì câu trả lời là không có. Ngay cả Singapore, quốc gia phát triển nhất, nơi người Hoa chiếm đa số, cũng thiếu kỹ năng công nghiệp. Theo báo cáo của Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới WIPO năm 2022, một điểm yếu cơ bản của hệ sinh thái đổi mới sáng tạo Singapore là kém phát triển trong năng lực đổi mới của các doanh nghiệp bản địa. Điều này thấy rõ nhất ở khu vực doanh nghiệp vừa và nhỏ SME, và ngay cả có một số tập đoàn lớn có liên kết với chính phủ GLC cũng chậm trong việc đầu tư phát triển năng lực đổi mới. Nói cách khác, Singapore rất khéo léo theo kịp xu thế đổi mới. Họ rồi chuyển giao áp dụng và mở rộng những sáng tạo từ bên ngoài, nhưng bản thân Singapore không phải nơi sáng tạo ra những thứ đó. Hiểu đơn giản rồi về thương nghiệp nhưng yếu về công nghiệp. Có lẽ sẽ có người phản bác bằng trường hợp Đài Loan. Theo Wikipedia, Đài Loan là một trung tâm công nghệ hàng đầu thế giới, nổi bật với nền bán dẫn, hàng không vũ trụ y sinh và các ứng dụng AR hiện đại. Nhưng ở đây lại xuất hiện một nghị lý thú vị. Ngày nay, những người Đài Loan tự xưng là người Hoa thường chính là phe thiên về thống nhất với Trung Quốc. Họ chẳng gọi mình là người Trung Quốc là vì sau đại dịch Covid-19, danh tiếng Trung Quốc đã trở nên xấu đi trong mạng quốc tế. Cùng với người Việt, khái niệm người Hoa thường chỉ đơn giản là người cố quốc từ Trung Quốc. Và thật ra, suốt hơn những năm qua, luôn có những làn sóng di dân từ lãnh thổ Trung Quốc xuống Đông Nam Á. Nhưng những di dân ấy không nhất định có một văn hóa trong thống nhất. Ví dụ ở quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, nơi người Hoa tập trung, chúng ta có thể thấy nhiều di tích tiêu biểu: Miêu Bà Thiên Hậu, Hội quán Nghĩa An, Hội quán Tam Sơn và Đình Minh Hưng Gia Thành. Đình Minh Hưng có một điểm khác biệt rõ rệt: không có thánh tượng, không thắp hương, chỉ thờ bài vị của hai nho sĩ Trịnh Hoài Đức và Ngô Dân Tịnh. Đây là một di tích kiểu nho sĩ chỉ có ở Việt Nam. Ở các quốc gia Đông Nam Á khác, người Hoa muốn gia nhập chính quyền thường phải chuyển đạo hoặc tiếp nhận văn hóa bản xứ như Hồi giáo, Công giáo hay Phật giáo Nam truyền. Còn nếu không tham chính, họ chỉ làm buôn bán hay thờ thủ công và sẽ giữ tín ngưỡng dân gian đạo giáo, pha trộn với Phật giáo. Điều đó phản ánh rằng phần lớn di dân từ Trung Quốc vốn xuất thân hạ lưu, không phải tầng lớp quan lại. Chỉ ở Việt Nam, nơi nho giáo là văn hóa chính thống, người Hoa mới có thể tiếp tục con đường nho sĩ tham gia chính quyền. Chính vì vậy, Đình Minh Hưng Gia Thành mang tính chất đặc biệt, một di tích do nho sĩ để lại, gắn với nho giáo chứ không phải tín ngưỡng dân gian. Tôi là người Hoa. Nếu lấy hoàn cảnh văn hóa của tôi làm tiêu chuẩn, tôi sẽ khẳng định rằng cả người Minh Hưng lẫn người Đài Loan đều không phải người Hoa. Nhưng lý do không phải vì họ đã hòa nhập vào văn hóa bản xứ, mà là vì văn hóa của họ xuất phát từ tầng lớp nho sĩ, chứ không phải từ tầng lớp buôn bán. Hơn nữa, với người Hoa như tôi, văn hóa cao cấp cũng không phải dựa theo nho giáo mà là văn hóa do người phương Tây thực dân mang lại. Theo tiêu chuẩn này, tôi khẳng định người Hồng Kông mới là người Hoa tiêu biểu. Tôi cũng xin nói thêm một điều, có thể sẽ khiến nhiều người Việt cảm thấy bức xúc. So với người Việt ngày nay, hoàn cảnh văn hóa của giống người lập quốc Đại Việt là gần gũi với tôi hơn, vì trong số họ có một bộ phận không nhỏ có cốt từ Trung Quốc, cũng xuất thân từ tầng lớp buôn bán, và văn hóa cao cấp của họ lúc bấy giờ phần lớn cũng không phải nho giáo mà là Phật giáo, tức là văn hóa phương Tây thầy đó. Giữa trên quốc hình sử gia và triết gia, nếu một sự vật phát triển lệch khỏi lý do tổng đại ban đầu thì nó sẽ gặp nhiều khó khăn. Có lẽ khi Việt Nam muốn vững mình trong hiện đại thì nên tham khảo hoàn cảnh văn hóa của chính những người lập quốc Đại Việt. Tiếp theo, mình xin bàn luận về điều này.